Thưa quý vị và các bạn, mùa xuân là mùa của hy vọng. Chúng ta ai cũng đều có những ước mơ, những lời chúc, điều ước tốt đẹp nhất sẽ đến với mình, đến với mọi người và với quê hương, đất nước. Nhân dịp năm mới Tân Sửu, phóng viên Đài Phát Thanh và Truyền hình Hưng Yên có dịp ghi lại những lời chúc Tết mong ước đầu xuân của một số người con xa quê và nhân dân trên địa bàn tỉnh. Chúng tôi sống xa quê hương đất nước thường nghĩ về đến quê cha đất tổ, về nơi cội nguồn sinh ra mình. Nhưng năm nay không về được vì đại dịch Covid, tôi chúc mừng năm mới tới toàn thể bà con người Hưng Yên tại quê nhà và những người Hưng Yên đang sinh sống tại Cộng hòa Séc là sang năm Tân Sửu có một sức khỏe mới, an khang thịnh vượng và bình an vượt qua dịch bệnh Covid, làm ăn kinh tế phát triển để luôn luôn hướng về quê hương đất nước. Vợ chồng tôi đã sang nước Nga công tác và làm việc đã được gần 20 năm, rất nhớ nhà và nhớ quê hương Hưng Yên. Nhân dịp năm Tân Sửu 2021, chúc bà con Hưng Yên sức khỏe, an khang thịnh vượng, xây dựng quê hương Hưng Yên ngày càng vững mạnh và giàu đẹp. Chúc mừng năm mới. Công ty chúng tôi mong muốn trong dịp đầu xuân năm mới Tân Sửu tiếp tục sẽ được có sự ủng hộ của khách hàng và phấn đấu đạt cái mục tiêu 100% cái nước sạch trên địa bàn của tỉnh Nghiên được nhân dân được hưởng cái nước sạch. Em mong trong năm mới này thì Việt Nam cũng như trên toàn thế giới sẽ có thể khắc phục được cái dịch bệnh và để cho cái lịch học tập của bọn em cũng có thể diễn ra dễ dàng hơn. Còn đối với những người tuổi Sửu, năm mới Tân Sửu đối với họ cũng đầy những kỳ vọng về hạnh phúc, niềm vui, sự phát triển thành đạt. Mình thì mong làm sao mà cuộc sống đều ổn định, mọi người đều có thu nhập và mọi người đều có ấm no và gia đình ai cũng đầy tràn đầy niềm vui, tiếng cười và sức khỏe. Một năm an khang thịnh vượng. Tôi mong ước rằng là mọi người đều khỏe mạnh, đẩy lùi được dịch Covid và các bạn nhỏ sẽ được đi học trở lại sớm hơn. Tôi cầu chúc cho gia đình tôi và tất cả mọi người thật nhiều sức khỏe, thật nhiều may mắn, thật nhiều tràn ngập đầy hạnh phúc.